Chào mừng mọi người đã đến với số tiếp theo của Arrival Podcast trên kênh Hotel ở Việt Nam. Khách mời của chúng ta hôm nay là anh Nguyễn Trọng Tuấn, Chief Concierge của khách sạn Melia Hà Nội, một khách sạn rất nổi tiếng trong trung tâm thành phố. Chào anh Tuấn, chào mừng anh đã đến với chương trình và nhận lời tham gia cùng Hotel ở Việt Nam. Xin chào Hiệp, cảm ơn em. Xin gửi lời chào tới khán giả của kênh Hotelier Việt Nam, Arrival Podcast. Em được biết là anh đã từng làm Metropole hơn 10 năm nhỉ? Sau đấy thì Đúng rồi. có sang Lotte một thời gian khi opening này. Lotte, đấy là Lotte ở Đào Tấn, Liễu Giai Đào Tấn đúng không? Sau đấy thì anh sang Melia và làm vị trí Chief Concierge này. Và cũng chia sẻ các bạn được biết là anh Tuấn hiện tại là Phó Chủ tịch của Hiệp hội Concierge Việt Nam, cũng như là thành viên của tổ chức chìa khóa vàng Lucky Door. Nếu mọi người để ý là trên vai anh Tuấn, trên ngực áo anh Tuấn là có gọi là 4 chiếc chìa khóa, 2 cặp bằng vàng anh nhỉ? Giá vàng lên cao đây anh. Cái này phải hỏi bên Thụy Sĩ, bởi vì là đây là Made in Switzerland của hãng Bucherer. Anh có thể chia sẻ đi từ những thời điểm đầu tiên đi. Tại sao anh lại gia nhập Metropole cách đây cũng nhiều hơn 20 năm, mình không muốn nói rõ cụ thể để khán giả có thể đoán cái tuổi anh Tuấn sau khi comment vào cái phần bình luận ấy. Xin cảm ơn em một lần nữa đã mời anh đến đây, và với những cái câu hỏi vừa rồi chúng ta sẽ cùng nhau gợi mở trong suốt buổi trò chuyện hôm nay nhé. Và thực ra nghề Chief Concierge thì đúng thật là các bạn sẽ phải ở trong một cái hoàn cảnh, ở trong khách sạn, ở trong một cái môi trường 5 sao rất là khắt khe và chuyên nghiệp thì các bạn mới hình dung được là một người Chief Concierge phải làm gì và tại sao lại phải cần một bộ phận Concierge ở cái nơi trung tâm của tiền sảnh. Đã có rất là nhiều tài liệu nói là bộ phận lễ tân như là một chức năng thần kinh của một khách sạn, thì bộ phận lễ tân nói chung và bộ phận là tổ concierge nói riêng ấy, thì nó rất là quan trọng, bởi vì nó đáp ứng đến cái nhu cầu ăn chơi và giải trí của khách, bên cạnh việc là họ sẽ làm thủ tục check-in và check-out, nhận phòng và trả phòng ở bên quầy lễ tân. Thế còn tất cả những cái nhu cầu khác thì là bao giờ sẽ là concierge, từ tổ chức cái tour này, hay là giải quyết cái việc kia, hay là gặp khó khăn, hay là hỏi những cái danh lam di tích, hay là gặp rất là nhiều vấn đề. Thường là vấn đề là sang bên này, sang bên concierge giải quyết. Thế thì nôm na chúng ta có thể hiểu là concierge là bộ phận chăm sóc và hỗ trợ cho khách hàng. Thực ra cũng không có một cái tài liệu nào dịch chính xác được cái từ concierge có nghĩa là gì. Bởi em có đọc, tức là khi em làm thì hồi xưa em cũng chỉ hiểu trên kinh nghiệm, trên gọi là tại làm các khách sạn thì các GM rồi mọi người nhìn thấy mọi người làm thì mình chỉ hiểu là nó như thế, nhưng không bao giờ mình có một khái niệm, bao giờ mình phải list ra nó là cái gì như thế nào. Thế thì hôm vừa rồi mới hỏi hàng xóm chị Google thì mọi người có giải thích là đến từ cái thuật ngữ, từ tiếng Pháp là cái này là cái kia, xuất thân từ các lâu đài cổ, những vị trí phục vụ trong những cái cung điện, rồi kể cả những tòa nhà cũng sẽ có concierge chứ không chỉ là khách sạn. Đúng rồi. Thì em thấy vị trí này nó vô cùng, các tòa nhà này và cả khu trung tâm mua sắm. Nếu mà các bạn đi các thành phố, nhất là mấy cái nước lân cận á, ở trong khu vực Đông Nam Á, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái từ concierge nó chạy xung quanh cái quầy, người ta ngồi ở trung tâm của cái khu trung tâm đấy để hỏi chủ yếu là thông tin. Vậy để phân biệt ra thì trong cả một cái lobby thì concierge nó sẽ nằm không phải ở cổng khách sạn, không phải ở entrance, không phải ở gate, mà nó là sau gate bên tay phải, đúng không? Sau đấy đi qua quầy concierge mới đến quầy reception desk, rồi quầy lễ tân. Nó sẽ cũng đúng đấy. Cũng đúng. Bởi vì là bao giờ quầy concierge cũng ở quầy lễ tân để handle cái hành lý, để lo cái chuyện hành lý. Bởi vì khi mà họ du khách đến thì bao giờ cũng có hành lý đi cùng mà, thì người ta phải nhìn thấy cái hành lý của họ. Tuy nhiên là cũng sẽ tùy cái cấu trúc của từng tòa nhà. Như vậy đã được tách biệt ra khỏi cửa này, tách biệt ra khỏi lễ tân. Thế thì em hỏi anh tiếp là thế phân biệt thế nào giữa concierge và bellman và porter? Porter và bellman là một là người vận chuyển hành lý cho khách,
Thì làm sao mình phân biệt ở hai cái vị trí này? Conscious thường là sẽ điều hành bellman, tức là bellman là một cái section ở trong tổ conscious. Như là conscious từ những khi mà anh Tuấn làm những năm đầu tiên ấy, của nghề tại khách sạn Metropole, mà cũng cho đến bây giờ ở Melia, thì tất cả các tập đoàn họ cũng vẫn áp dụng đó là conscious là xua vai bellman này, airport rep, hostess, doorman hoặc doorgirl tùy, và cũng có thể là cả GRO nếu như có. Sau dịch Covid-19 thì mọi thứ đã thay đổi và các tập đoàn cũng bớt đi một số vị trí. Ví dụ như hiện tại ở chỗ anh là bớt vị trí Guest Relation Officer, tức là GRO. Mà chỉ và có phải làm trách nhiệm đấy luôn. Vâng, và chỉ có hostess, bellman, airport rep và concierge. Thì hiện tại là concierge, các bạn có thể hiểu là nhắc đến concierge là trong đó có bellman rồi đó. Nhắc đến concierge là có bạn hostess mặc áo dài chào đón, là cái hình ảnh ở phía ngoài cửa. Thế thì mình vừa nói đến cái khái niệm nữa là cũng khá là gặp ở nhiều các khách sạn, kể cả 4 sao, kể cả boutique 3 sao, là Guest Relation Officer. Đúng rồi. Thế thì để phân biệt giữa Guest Relation Officer cũng là người chăm sóc khách hàng, có mối quan hệ với khách hàng, và Concierge, thì anh có thể nêu ra những cái điểm nó khác nhau ở vị trí này được không? Một câu hỏi rất là hay, rất là thú vị. Thực ra anh Tuấn trước đầu tiên ấy, khi mà bước chân vào làm của khách sạn 5 sao ở tại Metropole năm 1996 là anh làm bắt đầu là vị trí của Guest Relation Officer đấy. Hồi đấy là thực ra là họ chưa có cái từ concierge, và Guest Relation Officer lúc đấy là handle tất cả luôn. Thế về sau khi mà dần dần thay đổi, thì khi mà có cái quầy concierge bắt đầu phổ biến, thì Guest Relation Officer sẽ là cái người mà như là ở Metropole nhé, là sẽ là người đón khách và cũng như là dẫn khách từ cái sảnh đi ra quầy lễ tân để làm thủ tục check-in. Ngoài ra thì là đưa khách lên phòng, là Guest Relation Officer, tức là escort khách from the lobby, là cũng là Guest Relation Officer. Tuy nhiên là ở các tập đoàn khác như là anh được biết, như ở bên Intercon ấy, thì Guest Relation Officer lại làm cái công việc tương đương như là một người concierge, tức là cũng handle, cũng đặt nhà hàng, cũng đặt bàn, cũng đặt, thậm chí giúp khách, cái nó rất là linh hoạt. Cho nên là tùy vào, anh nghĩ là tùy vào từng tập đoàn. Em thì em thấy là nếu một khách sạn 5 sao bây giờ, em đang nói 5 sao tiêu chuẩn quốc tế, có dịch vụ tốt, thì em cảm giác là không thể thiếu được cái bộ phận concierge này. Chắc chắn rồi. Nó gần như là cái linh hồn của cái sảnh đó. Nó là cái bộ mặt, cái ambassador. Mọi người đến, những người concierge sẽ là những người chào khách đầu tiên, tất nhiên là sau doorman. Tuy nhiên khi vào, cái sự chào này nó sẽ là more welcome, nó sẽ là ấm áp hơn, nó sẽ là một cái mong muốn là luôn luôn các ông bà cần gì tôi sẽ phục vụ. Thì em có tìm hiểu thì ở Việt Nam mình không phải ai cũng được chìa khóa vàng. Anh có thể nói rõ hơn về, mặc dù là khán giả có thể dễ dàng lên hỏi bà hàng xóm Google hoặc là ChatGPT, nhưng anh có thể nói người thật việc thật ở đây, người đang được đeo danh giá ở trên ngực áo này, thì là tại sao lại có tổ chức chìa khóa vàng, và làm sao để có thể qualify để mà thi, để mà đỗ được cái chìa khóa vàng này không? Em nhé, em nói làm anh nhớ đến nguyên cái giây phút mà cái ngày mà anh nhận được cái chìa khóa vàng này là tháng 10 năm 2018 tại Campuchia. Và trước đó ấy, thì là anh nhìn vào cái người sếp cũ của mình ấy, đó là anh Thịnh, trong những người mà truyền cảm hứng anh rất nhiều trong nghề, bởi vì cho đến bây giờ anh vẫn đang làm cái nghề concierge. Anh Thịnh vẫn đang làm anh Thịnh lớn tuổi lắm. Anh vẫn đang làm. Anh Thịnh chắc nghỉ hưu rồi đúng không? Anh Thịnh thì mới nghỉ hưu 2 năm trước đây, anh không nhầm, bởi vì cũng công tác đủ rồi. Thì đến thời điểm này anh Tuấn đến 28 năm mà vẫn làm cái nghề concierge này, thì anh tự nhận mình là một người lành và không thích di chuyển lắm, thì mới làm lâu năm như thế. Và mỗi ngày đi làm của anh như là anh đón nhận những cái niềm vui và cái tình cảm dành cho khách hàng ấy, và chính cái sự vui thích và cái sự đánh giá của khách hàng với những cái gì mà mình giúp họ ấy, là nó nuôi dưỡng cho cái động lực và làm cho mình thấy tươi mới
chứ không phải là đến chỗ làm trời ơi bận quá 100%, sao bận thế này. Thì với bản thân anh thì anh thấy là mình phải yêu nghề như thế nào thì nó mới như thế. Chứ còn nói về Conscious và về tổ chức chìa khóa vàng thế giới thì cái người sáng lập ra liên kết của những người Conscious là ngài Ferdinand Gilles từ năm 1952 tại Paris. Paris là cái nôi mà sinh ra những cái người Conscious đầu tiên, và người ta nhận ra thấy là làm việc độc lập thì sẽ không hiệu quả. Bạn có thể đi xa khi mà bạn là một người rất giỏi nghề, nhưng mà bạn sẽ đi xa với những cái thành tựu nếu mà bạn biết tập hợp và cùng nhau làm nên một cái liên kết, một cái hệ thống, một cái system và một cái connection, thì các bạn sẽ đi xa và đi rất là xa với những cái thành quả đạt được đấy. Cho nên là kể từ đó thì khắp các châu lục đều có các hiệp hội Conscious riêng của họ, với cái sự phát triển, với cái sự ra đời đầu tiên tại Paris. Và tại Việt Nam thì Hiệp hội Conscious Việt Nam được thành lập vào năm 2015, là cũng mới đây 9 năm. Thì có thể nói những anh nghĩ là cũng khá là non trẻ, cho nên là bọn anh vẫn phải cần những cái sự nỗ lực hơn nữa của những thế hệ tiếp theo, của những thế hệ kế tiếp cho cái thành công sắp tới. Bởi vì hiện tại thì Hiệp hội Conscious Việt Nam vẫn là liên kết với lại cả L'Éclair d'Or Singapore. Chưa có một hiệp hội riêng, chưa có một cái L'Éclair d'Or riêng của Việt Nam mà vẫn là. Tức là khi mà mình muốn đạt cái chìa khóa vàng này thì mình sẽ phải được họ duyệt. Trước tiên là mình phải duyệt ở trong đất nước mình đã. Thì khi mà các bạn muốn đạt được cái chìa khóa vàng này, và theo như Tuấn được biết là bây giờ nếu mà ai mà đi tuyển Chief Conscious một khách sạn 5 sao là người ta sẽ hỏi các bạn đã có chìa khóa vàng hay chưa? Một câu hỏi thẳng luôn. Cho nên là cái từng bước thì bao giờ các bạn cũng phải được cái sự duyệt, được nominee, được đề cử lên đã bởi cái người leader tại cái thành phố mà bạn đang sống. Sau đó là tại cái đất nước mà bạn đang sống với tổ chức EXCOM, tức là phải được sự duyệt và đề cử lên đã. Thế xong rồi cái form mẫu đấy, cái hồ sơ đấy mới được gửi đi. Và khi mà tất nhiên là phải cân nhắc rất là nhiều. Hội đồng EXCOM, tức là những người trong ban lãnh đạo của hiệp hội sẽ phải cân nhắc người này như thế này, người kia thế kia, xem là đã được hay chưa. Bởi vì theo như luật thì nó rất là dài, nhưng mà những cái mà điểm các bạn cần chú ý, lưu ý để đạt được cái chìa khóa vàng này thì ít nhất các bạn sẽ phải làm 5 năm. 5 năm với vị trí tại Conscious. Vị trí Conscious. Tại vị trí Conscious đã. Bởi vì bạn đang đi ứng tuyển Chief Conscious mà. Đang đi xin chìa khóa vàng này thì bạn phải làm ở đấy 5 năm ít nhất. Và ngoài ra thì như là vừa rồi anh có nói, chia sẻ với em đó, em phải sáng tạo này, em phải đóng góp này, em phải liên kết này, em phải làm những cái gì cho tổ chức này. Bởi vì tổ chức hiện tại vẫn là một tổ chức phi chính phủ. Phải làm được những cái đó trước khi các bạn nghĩ đến là mình có thi cái đấy được hay không. Tức là tự bản thân mình đã thấy là mình đã đến cái thời điểm chưa để mà đeo cái chìa khóa vàng này chưa. Như là anh hồi trước anh nhìn anh Thịnh, anh đeo chìa khóa vàng là người sếp cũ của anh ở Metropole. Anh có thể là nói là mơ đến một ngày mình được đeo. Mà cái hồi đấy thì là em biết những cái năm mà khi mà ngày xưa ấy, thậm chí còn chưa có internet ấy, thì làm cái gì cũng rất khó khăn. Xem cái thông tin, đã nói đến quầy concert là quầy thông tin ạ, hoặc là quầy hỗ trợ khách hàng, thì để mà có được thông tin thì các bạn phải tự mà tích lũy thông tin. Thì ngày xưa làm internet nhưng mà có gõ như bây giờ, chúng tôi đã phải chuẩn bị những cái quyển, cái quyển mà các bạn hay ra cái tiệm mà văn phòng phẩm ấy, stationery, nó có các cái trang
và trang phải vàng. nhét giấy vào, đúng rồi, và hai những trang vàng, đúng rồi, có cả những trang vàng đằng sau rất là dày, đúng rồi. Và cái quyển đó thì là nó có cái ni lông bên trong, thế là cứ nhét thảy vô cái tờ giấy A4 á, là những cái đó là phải, thậm chí có những bản viết tay luôn. Tức là các cái đánh máy ngày xưa nó là xa xỉ, không có. Cho nên các anh các chị đã vượt qua, chúng tôi đã vượt qua từ những cái đó. Đến bây giờ vẫn bồi hồi nhớ lại, vẫn nhớ như in. Bây giờ cả có anh Google rồi thì nó đỡ hơn nhiều rồi. Tuy nhiên là conscious thì không thể nào là không có, gọi là không thể không có được, bởi vì đấy là cái giữa con người với nhau, chứ không phải là ta cần một cái nhà hàng bậc hạng sang mình đánh lên trên Google, nó chỉ đấy là cái bề nổi thôi, chứ còn cái nhà hàng đấy thực sự là như thế nào, chỗ ngồi ra làm sao, món ăn chủ đạo ở đấy ngon nhất là gì, cái đấy có lẽ là chỉ có con người mới trả lời được. Thế thì nói hơi dài một chút về cái xuất xứ để cho tất cả Hiệp cũng như là khán giả hiểu thêm. Thế còn thì vẫn nhớ nguyên cái cảm giác bồi hồi là được đeo lên trên ve áo cái chìa khóa vàng đấy, thì trời ơi, cái hồi đấy như là luyện thi đại học. Chính xác. Thi cái gì anh, chính xác là thi cái gì? Trước tiên là em phải cái việc mà qualify thì chắc là thôi không nói nữa nhá, cho là xong rồi. Xong rồi anh founder của Hiệp hội Conscious Việt Nam là anh Trần Thanh Sơn cùng với anh đại diện Conscious của đất nước Việt Nam là anh Nguyễn Thành Danh, là những người mà rất là đặt những cái nền móng đầu tiên ấy cho Hiệp hội Conscious Việt Nam. Thì hai anh dẫn cả một đoàn đi, ở Hà Nội có mấy người này, ở Sài Gòn có mấy người này, ở Đà Nẵng có mấy người này, hay là và ở Vũng Tàu, đại loại như thế. Tức là mỗi vùng miền đó những cái người được chọn lọc hơn chục người một chút. Những cái người thí sinh ấy thì là dưới 10 người, nhưng mà những cái người đi cùng ấy để cổ vũ tinh thần thì là cũng khá đông. Bởi vì thực sự hồi đấy là ghê lắm, khó khăn lắm, chứ không như bây giờ. Chúng tôi đã phải ôn luyện những cái thông tin, những cái gọi là đề cương. Đề cương thì đưa ra các bạn phải tự tìm hiểu ở trên mạng một số cái thông tin bên lề để khi mà trò chuyện với họ còn phát triển ra. Thế còn ở trong đó cũng có cả những cái câu đáp án trả lời rồi. Thế nhưng mà sẽ có phần vấn đáp này và có phần thi viết. Thì mỗi người sẽ ở một bàn như là thi đại học ấy. Chúng ta cứ hình dung như là thi đại học và không có quay cóp gì cả, đương nhiên rồi. Tuấn vẫn nhớ là ở trong cái khán phòng đấy, nó là một cái phòng học ở trong một khách sạn 5 sao thôi. Thế thì họ sẽ đi quanh cái phòng thi đó, và mỗi người một bàn nhé. Cái bàn thì nó dài bằng một nửa cái bàn này, và không có quay cóp gì cả. Cho nên là đấy, hỏi oral test này là vấn đáp này, xong rồi bài thi viết trước, xin lỗi, bài thi viết trước. Thi viết đấy, cái thi đấy anh vừa mới nói đấy, anh đề cập đấy, tức là cái câu hỏi nó sẽ rơi vào chừng 30 câu. Em tưởng chỉ kiểu phỏng vấn thôi ấy, thi viết nữa. Thi viết 30 câu và các bạn sẽ phải đạt 27 câu đúng. Còn nếu mà không qua thì cũng có thể là các bạn sẽ phải đợi đợt khác, chứ không phải là không qua là các bạn gọi là được thi lại ngay cái thời điểm đấy. Tức là bạn phải đặt vé máy bay nọ kia các thứ, tức là không phải như là đi thi là đi đến trường đại học mà thi, phải luyện để làm sao đi một cách là được luôn. Tức là các anh mà dẫn đoàn đi á, anh Sơn với anh Danh, anh vẫn nhớ là anh ấy đứng ở ngoài, phía ngoài bên ngoài mà ba anh hồi hộp như thí sinh luôn. Bởi vì đấy là, thực ra đấy là cái bộ mặt của Việt Nam, mình còn non trẻ lắm, cái conscious này vẫn còn non trẻ. Tức là cái người nào mà đủ qualify và được trao cái chìa khóa vàng này thì cũng đồng nghĩa với việc là chúng ta đang tự nâng tầm chúng ta lên, nâng tầm đất nước Việt Nam lên, để có thêm nhiều người được đeo chìa khóa vàng. Và đấy cũng là cái tâm nguyện của anh đang hiện tại đây. Sau 8 năm anh đeo thì anh thấy mỗi lần anh trả lời hoặc là đối diện với khách hàng ấy, có những người ta nhận ra, wow, ở khách sạn Mela tập đoàn này cũng có người đeo cái chìa khóa vàng này cơ à. Và anh thấy nó rất là chạm vào trong này. Và đấy là cái, như lúc nãy anh dùng cái từ nó như liều thuốc nuôi dưỡng. Anh đâu cần phải những cái mức lương cao khủng bố hay là gì, nhưng mà đấy là những cái anh sống hơi cảm xúc. Cho nên là đấy là nó như là cái liều thuốc làm cho mình càng thêm yêu nghề hơn,
càng thêm cái động lực để truyền lại cho các em trẻ bây giờ cái động lực để làm nghề và hiểu đúng nghĩa của từ conscious và thấy cái sự thú vị. Tại sao mà các bạn nên trở thành một người conscious giỏi là như vậy. Nhưng mà anh nhá, khi đi thi như vậy, cái bộ câu hỏi đấy là phía bên nước ngoài họ hỏi thì họ sẽ hỏi về văn hóa của mình, về những cái gì liên quan đến công việc hàng ngày ở Việt Nam, hay là họ sẽ chỉ hỏi những cái chung chung trên thế giới? Một câu hỏi rất là hay. 30 câu hỏi đấy sẽ có những phần sau. Người ta sẽ hỏi về lịch sử của tại sao lại gọi là cái hiệp hội liên kết conscious thế giới. Cái từ viết tắt của nó là viết tắt của những từ gì. Ví dụ như là hiệp hội conscious thế giới là có 4 chữ U, I, C, H. U, I ngắn, C và H, đó là Union International Conscious Hotel. Hotel tức là cái từ tiếng Pháp đó. Anh cũng đó là 4 cái từ đấy thì người ta sẽ hỏi và em phải thể viết chính xác nhé. Rồi người ta hỏi là những cái ngày thành lập của hiệp hội conscious và ai là cha đẻ của liên kết conscious đầu tiên trên thế giới, thì đấy chính là ông lúc nãy anh có nói, Ferdinand Gillet, đúng rồi, 19 và cái năm 1952. Nếu mà em viết sai là em cũng bị trừ nha. Những cái người nào là thành viên hiệp hội danh giá của hiệp hội conscious Singapore hiện tại đang đương chức là ai? Chủ tịch của hiệp hội conscious thế giới hiện tại là ai? Khách sạn của anh ấy làm là khách sạn tên là gì? Đại loại là những câu hỏi như thế. Ngoài ra thì khi mà phỏng vấn, đấy là bài thi viết, người ta sẽ hỏi xoay quanh cái chủ đề là Les Clés d'Or, đúng rồi. Chứ người ta chưa hỏi là cái nguyện vọng nọ kia đâu. Nguyện vọng nọ kia là khi mà em phỏng vấn với họ, họ sẽ gợi mở và họ sẽ hỏi. Em sẽ ngồi trước. Anh nhớ là 4 người. Em ngồi đây và họ ngồi một bên. Và họ từng người họ hỏi em. Từng người hỏi. Tại sao? Bạn lại muốn như là những cái câu hỏi như là kiểu mọi người hình dung như đi thi hoa hậu ấy. Nhưng mà đi thi ứng xử, đúng rồi, nhưng mà mọi người trả lời phải cẩn thận nha. Mọi người phải trả lời để làm thế nào để vẫn giữ được cái, làm thế nào để cho người ta thấy là tôi rất là mong muốn, nhưng mà cũng phải thể hiện trình độ của mình nữa, chứ không phải ai chẳng mong muốn. Đương nhiên rồi, tôi ở đây là tôi mong muốn quá rồi. Mua vé xong là muốn hết mà. Đúng. Thế nhưng mà bạn phải thể hiện, người ta sẽ có các cái kỹ năng hỏi xem là cái khả năng của em như thế nào, xử lý tình huống ra sao. Họ hỏi khoảng bao nhiêu lâu anh? Thi viết thì khoảng độ gần 30 phút. Gần 30 phút. Còn oral test thì nó khoảng chừng 15 phút một người thôi, 15-20 phút tùy người. Có những người họ nổi hứng thì hỏi lâu, còn có người họ hỏi nhanh lắm. Nhanh dễ là trượt lắm. Ôi, xong rồi còn đi qua cái màn ấy, lại các cái curtain, các cái rèm che, nói chung là cái cảm giác như là hôm qua ấy, như là đúng như thi đại học, tức là không ai nghe được của ai một cái gì cả. Thiếu nước là mọi người phải đeo tai nghe lên như là một cuộc thi hoa hậu thôi, nhưng mà đây mọi người sẽ đứng ở bên ngoài phòng, rồi lần lượt cứ từng người vào. Đó. Thế xong rồi chờ kết quả thì sẽ có kết quả trong vòng 1 tiếng sau. Sau đó họ sẽ thảo luận mà tất cả cả cái ban ExCom của Singapore sẽ thảo luận xem là ai qua ai không qua. Và anh nhớ nhé, cái đợt mà anh đi thi ở Singapore, ở Campuchia, đấy là có một người ở tại nước bản địa, là cái nước diễn ra cái cuộc thi đó, là không qua nhé, là không qua. Cái đoàn của mình thì có qua hết không anh? Đoàn của mình là qua hết. Thế à? Đoàn của mình qua hết. Thời điểm đấy chắc là các khách sạn HR đi để lo này kia, hay là mỗi một mình phải tự đi thôi? Mình tự đi thôi. Mình tự đi. Và những cái này thực ra đấy, anh nói thật là ở khách sạn người ta, ngoài ông tổng ấy, là cái người mà mình gọi là sẻ chia nhiều nhất về những cái đấy. Và ông ấy ông tổng nào mà ủng hộ và ông ấy hiểu biết ấy. Có những ông tổng rất là hiểu biết. Anh nghĩ là 10 ông thì phải đến 8 ông là hiểu biết. Mình không nói là 2 ông kia là không hiểu biết, nhưng mà ý anh nói là có những người ta rất là biết rõ. Biết và biết rõ nó khác nhau. Như là cái ông ở Lotte,
mà anh từng làm cái thời opening ông rất biết rõ. Cái hồi mà opening ở bên Lotte là cả một cái quá trình gọi là unforgettable, không thể nào quên được trong cuộc đời làm nghề của anh, bởi vì nó quá là vất vả, một ngày 12 tiếng, 11 tiếng, thậm chí hơn là chuyện bình thường. Và bên cạnh đó thì ông ấy vẫn thúc giục, pushing mình là Tuấn, thế nào, bao giờ thì có chìa khóa vàng, mang về đây. Cứ như là kiểu đi ra hàng và mua về, đợi order về. Nhưng mà ngài có biết đâu là phải chờ đợt này, rồi chờ gom đủ cái người qualify chứ em. Chứ làm sao người ta làm cho 1-2 người được, người ta phải làm cho một nhóm. Đó. Cái gì nó cũng phải có cái trình tự. Thế là cũng không phải đơn giản. Không phải đơn giản đâu. Cũng không phải là định kỳ, phải là đủ người. Đúng rồi. Tổ chức mình đi được. Đúng rồi. Tức là mình phải lệ thuộc vào họ. Chia sẻ này của anh rất là giá trị cho các anh em đang làm concierge ở các khách sạn 5 sao. Mọi người cũng muốn biết là nó sẽ thế nào. Đúng rồi. Và Hiệp biết không, hiện tại ở Hà Nội á là đang có 3 người đeo chìa khóa vàng thôi. Là anh này, bạn Giao là một bạn nữ ở khách sạn Metropole Legend, và bạn Vương Bình ở tại L7, cũng là thuộc Lotte mới khai trương ở đường Lạc Long Quân đó. Thì là hiện tại ở Hà Nội đang có 3 người chính thức đeo chìa khóa vàng. Cho nên là Hà Nội có bao nhiêu khách sạn 5 sao? Nhiều nữa chứ, đúng không? Và ai cũng muốn nha. Nhưng mà chẳng qua là gì? Chưa triển khai được. Chưa triển khai được, nó có nhiều cái lý do ở đằng sau. Trong cái sự nghiệp của mình đến năm nay là anh nói là em không muốn nói rõ chính xác đâu, nhưng mà anh đã nói thì em nói luôn là 28 năm. Hơi lâu. Thì là có chuyện nào em thấy rất là vui, nhưng mà em thấy cũng vất vả. Vất vả thứ nhất là mọi người như là cái Google của khách sạn, khách luôn là tìm đến. Và em biết là trong nghề thì sẽ có những cái request của khách nó rất là khó xử lý. Và không phải là mình cứ phải base ở khách sạn mà mình sẽ được hết. Có lúc phải đi ra hàng giày này, có những lúc phải đi sửa cái này cái kia để tìm vé đến nhà hàng check dịch vụ này, rất là nhiều việc. Và lại làm ca kíp, lại còn làm muộn nữa. Thì có lúc nào mà anh chán, anh thấy nó kiểu mình exhausted, mình hết năng lượng, mình muốn thay đổi không, mình làm nghề khác không? Có đấy. Thế à? Có đấy, nhưng mà nó chỉ diễn ra trong 9 tháng thôi. Và nhớ nghề quá lại nghe quay lại. Thế cụ thể 9 tháng anh làm gì? Anh làm một nhân viên văn phòng. Và cái việc làm nhân viên văn phòng đấy cũng, cái hồi đấy là anh quản lý, anh giám đốc ở đó, anh cũng có một cái ý tưởng rất là hay. Tức là anh ấy muốn là như là một cái app concierge ở trên cái điện thoại Vertu ngày xưa ấy. Là khi mà khách hàng nào thân thiết mà được phát cái thẻ của tại cái công ty của anh ấy phát hành thì là sẽ được dịch vụ gọi là concierge 24 hours, là lúc nào cũng như là một cái... Đúng rồi, đấy. Tức là anh là một người giàu ý tưởng lắm. Thì là anh bây thử giờ làm có Google Assistant rồi, có Siri rồi, đúng không? Bây giờ có thêm bot và ChatGPT, Gemini. Thế cho nên là đúng rồi. Thế cho nên là cũng chỉ 9 tháng thôi là thực sự là nhớ nghề. Bởi vì như là anh chia sẻ với em ấy, nghề này của bọn anh được tip nhiều chứ. Anh chia sẻ luôn, thật. Đúng, nhiều tiền lắm. Nào nào cũng thấy muốn lên chức hay chuyển chỗ gì cả. Không muốn lên trợ lý, vừa được giao tiếp mọi người này, lại vừa có tiền, đúng không? Không có tiền nào mua được cái gọi là cái tình cảm của khách. Từ ngày xưa khi mà ở Metropole là ở bên đấy họ có, trước khi khách check out là sẽ để vào trong phòng một cái tờ gọi là let us know, như cái tờ survey ấy. Và khi mà cái tên của mình được viết lên đấy thì ôi thôi, cả một sự hãnh diện vô cùng. Cái hồi thì đã có lên internet để nhận xét như bây giờ đâu. Một TripAdvisor, không có Google review. Tức là chưa, đúng rồi, tức là chưa phổ biến. Cho nên là khi mà nhìn thấy tên mình ở trên đấy là thích lắm. Anh còn nhớ như in là anh cứ mỗi lần như thế là ở bên đó là họ phát thưởng cho nhân viên một cái phiếu 200.000 tiền mua bánh ở tại tiệm bánh La Pizzeria, đúng rồi, được giảm 200.000. Thế mà có lần anh tập hợp lại được gần 20 cái đấy. Nhiều tiền lắm đấy. 200.000 mua ở Metropole cũng chắc chỉ mua được 1-2 cái thôi, cũng không mua được nhiều.
anh tập hợp được gần 20 cái, À. em nhân lên 200.000. Rồi, Đó ok. thì anh mua được, anh nghĩ là cũng phải 5-7 cái Nhân bánh viên sinh này nhật rồi chứ. được giảm giá nữa đúng không? Nhân viên có được giảm giá không? Chắc phải có chứ. Được giảm giá À. một số loại bánh. Ừ. Đó thì những cái viết trên postcard họ gửi về này, còn bây giờ thì là trên internet họ viết ở trên TripAdvisor này, Google này, các nền tảng ấy, thì nó thực ra đấy cũng là một cái các khách sạn cũng rất là khát khao, đúng không ạ? Rating mà, rating cái service, guest satisfaction. Không biết bây giờ còn cái chuyện đấy không, nhưng mà em nhớ là khi ở quầy á, thì khi mà nhận được một cái postcard viết tay của khách, và ở đấy họ lại có những khách họ lại còn dán cái ảnh mà mình chụp với họ lên cái postcard đấy, họ gửi về cho mình để có lời cảm ơn này kia các thứ, thì lúc đấy thực sự là cũng Có đấy. có một số hormone tiết ra cũng rất vui. Ở Metropole là có đấy, cái hồi postcard này. Còn bây giờ thì khi mà đến Melia là anh chưa nhìn thấy, bởi vì bây giờ thực ra là cái đấy là cũng chỉ có người nào mà thực sự chạm thì họ mới làm. Em nghĩ là những khách lớn tuổi rồi, khách ở châu Âu thì họ sẽ có thói quen đấy hơn. Những nước như Thụy Sĩ, Pháp, Áo, những nước mà người ta cũng Đúng rồi. không có những vùng người ta không thích làm những cái nó công nghệ quá. Đúng rồi. Đấy, còn anh em trẻ nghĩ là dưới 40 tuổi khách hầu như lên mạng thôi. Mà những cái đấy nó lưu giữ được, Mà, đúng không ạ? Còn công nghệ đôi khi nó là trôi qua. nhưng em tò mò nhất là vụ tiền tip. Lại quay lại tiền tip đi. Thế tiền tip thì được gọi là sao nhỉ? Nhiều nhất, cái khoản được tip mà anh thấy nhiều nhất là bao nhiêu tiền? Tiền tip thì là tiền và không nói quà tặng nha. Anh không nhớ con số cụ thể đâu, thật sự ấy. Cái con số nào anh nhớ, em đảm bảo anh nhớ. Tại vì em rất nhớ khoản tiền tip của em là bao nhiêu tiền. Thì bởi vì là tôi thích những cái tình cảm khách hàng hơn, đong đầy hơn. Còn cái nghe có gì đấy cũng đúng. Đùa thôi, chứ anh nhớ không nhầm là chắc cũng phải $100 đó. Lần trước em phỏng vấn bạn Tú thì bạn cũng khoảng $100. Chắc mọi người Tú La Siesta đúng không? Đó. Khoảng $100. Hay là mọi người có cắt giảm gì xong rồi cho nó về cái số đấy đấy. Chắc thế. Chắc thế đấy. Chắc chắn là phải hơn $100. Thế em hỏi nhá, thế em nhớ là làm concierge thì khách có rất nhiều cái yêu cầu hơi đặc thù. Thì anh có thể kể cho em, cho khán giả của Arrival Podcast được biết là có cái yêu cầu nào của khách mà anh thấy rất là khó mà anh làm được, và có yêu cầu nào của khách mà nó rất là éo le, ngói băm, hoặc là nó luôn luôn làm cho mình cảm thấy là rất là buồn cười và rất là vui khi mình nhớ lại không? Thật sự là nhiều lắm ấy, bởi vì làm cái vị trí này mà ở tiền sảnh thì tiếp tất cả các loại yêu cầu, các thể loại, mà cứ bên Lễ Tân là cái gì cũng để chỉ sang concierge hết à. Đúng không ạ? Bên Lễ Tân họ chỉ làm cái nhiệm vụ là đưa ngày xưa là đưa key, bây giờ là đưa thẻ từ thôi. Và extend phòng, tức là extend đêm á. Chứ còn tất cả những cái còn lại là hầu như là sang bên này. Và thì thanh toán nữa, đúng không? Thế còn trong suốt quá trình ở thì anh nghĩ là concierge như là một người bạn đồng hành của họ ấy, đi đâu làm gì, như thế nào, và khi mà họ gặp vấn đề họ tìm đến bọn anh. Cho nên là những cái trường hợp éo le thì nhiều vô cùng. Éo le mà đến gọi là phút cuối nó vỡ òa ra cũng có rồi. Ví dụ quên hộ chiếu ở trong phòng này. Xong rồi đến gần sân bay mới nói là ôi tôi quên rồi, thế là gọi điện về khách sạn. Thế là chúng tôi lại đặt một cái xe taxi và đưa số của lái xe, đưa số xe cho khách và hẹn khách cái điểm. Thế sau đó thì ở trên sân bay là bọn anh có airport rep, thì bạn ấy sẽ ra, bạn ấy trấn an khách. Và sau đó là last minute, khi mà cái quầy check-in almost là close before 45 minutes before, đúng không ạ? Thế cho nên là người ta cũng rất là cuống và người ta bắt buộc phải bay cái chuyến đó. Cho nên là cảm xúc nhiều lần vỡ òa lắm. Thế rồi những cái trường hợp mà họ quên calavat này để họ dự hội thảo này, hay là họ muốn là mình làm một cái gì đó wow trong phòng cho cái người dấu yêu của họ, là mình cũng phải lo luôn.
Đúng rồi, mình đưa ý tưởng xong rồi mình thực hiện được cái gì thì mình sẽ thực hiện tùy vào cái operation của khách sạn đó. Ví dụ như là xếp hình trái tim bằng cánh hoa hồng nọ kia, chẳng hạn như thế, để trước khi họ đến thì vỡ hòa cảm xúc. Tức là nó thiên về cái phần gọi là phần tình cảm nhiều. Tức là mình như là cái người gọi là đồng hành, như là một cái AI đồng hành với khách ấy. Khách người ta rất là thích gặp concert và phải chờ bằng được những cái người mà nhất là người nào là đeo cái này để họ trò chuyện là như thế. Cho nên là hôm nào đứng cùng ca với anh để đồng hành để rất, biết rất một ngày. chờ hy vọng được nhận được tiền tip. Rồi anh chia. Hỏi này, có cái yêu cầu nào mà nó mà anh cảm thấy không bao giờ thực hiện được nhưng mà phải cố thực hiện mà sau đấy lại khách rất là happy không? Ví dụ như cái em nghĩ là những cái yêu cầu như kiểu cà vạt hay là airport, cả passport thì nó cũng khá là phổ biến, tháng nào cũng sẽ xuất hiện vài ông như thế, chậm xe taxi rồi các thứ, rồi chuẩn bị phòng honeymooners, chuẩn bị phòng cho sinh nhật của con gái, con trai hoặc là bạn đời này kia các thứ, thì nó rất là thường xuyên. Nhưng ý em đây là muốn hỏi những cái yêu cầu nào mà có thể anh cảm thấy nó sensitive thì thôi không nói ra nhá. Tuy em muốn biết là khách họ tin tưởng, họ đã có những cái request như thế nào cho concierge và đặc biệt là cho người nắm giữ chìa khóa vàng. Phải chia sẻ với Hiệp một cái tuyên ngôn của cái người mà Les Clédor member ấy. Đó là bạn phải làm việc theo cái luật pháp của nước sở tại cũng như là nội quy của khách sạn bạn đang làm. Thế cho nên là những yêu cầu của khách nếu mà nó hơi nhạy cảm một chút, mà vi phạm thuần phong mỹ tục chẳng hạn, là phải từ chối. Đúng rồi. Thì mình sẽ phải nói khéo một chút. Và đương nhiên là mình sẽ ở khách sạn 5 sao thì luôn luôn là lời hay ý đẹp rồi, em biết rồi. Chúng tôi sẽ không bao giờ được phép nói không, mà chúng tôi sẽ tìm mọi cách để giúp khách trước. Còn nếu mà cái yêu cầu đấy ngay lập tức mình phản hồi luôn, bởi vì nó đi ngược lại cái văn hóa của Việt Nam, thì mình sẽ giải thích cho họ hiểu và nhẹ nhàng nói với họ để họ biết. Bởi vì thực ra họ cũng là con người mà, mình cũng hiểu là như thế. Nhưng mà đôi khi có những cái là nó vẫn có cái lằn ranh để mà không thể nào vượt qua được. Thế còn nói chung là những cái yêu cầu như là Hiệp hỏi là cái khách đặt ra và họ đặt lên vai của những cái người concierge, thì luôn luôn anh nghĩ mọi cái tình huống thì đều là làm cho họ rất là vui. Và họ đã phải đặt niềm tin, họ đến họ cầu cứu mình rồi, thì những cái trường hợp thì anh nghĩ là những cái đơn giản đấy là đã đủ để làm cho họ rất là chạm đến họ rồi đấy. Ví dụ như là những cái họ bị mất cái máy ảnh khi mà họ đi ra một cái đám đông và bị móc túi mất chẳng hạn. Ví dụ như thế, thì khi mà họ đến cầu cạnh mình để mình xem là bây giờ tôi phải làm cái gì bây giờ, hay là họ để quên cái gì ở trên taxi ấy. Bởi vì cái đấy nó là những cái kỷ vật. Có những cái máy ảnh với họ, hoặc là những cái điện thoại ở trong đó lưu trữ rất là nhiều cái tấm hình, đúng không ạ, mà chúng ta đôi khi nó là vô giá. Cho nên là những cái đó anh luôn luôn coi tất cả những cái tình huống mà khách đến với anh đều là trân trọng hết, đều là rất, ý anh nói là quan trọng ấy. Tức là rất là individual với mỗi cái cá nhân thì người ta tìm đến, bởi vì cái cảm xúc thì không thể giấu giếm được. Họ bộc lộ ra cảm xúc ngay, khiến cho mình rất là tự hào, bởi vì cái thời điểm đấy mình đã làm một cái việc rất là kịp thời. Thế khách hàng nào mà từ trước đến giờ mà anh phục vụ mà anh thấy xịn nhất, các cái ngôi sao đấy họ có những cái yêu cầu gì nó khó để thực hiện không? Có gì nếu mà khách sạn cho phép chia sẻ nhé, ví dụ như là khi họ đến thì có những cái sự đặc biệt gì, ví dụ như đối với ca sĩ, đối với người nổi tiếng thì sẽ có những sự phục vụ khác nhau, thì anh đã có những kỷ niệm hoặc đã gặp những cái người khách đặc biệt như thế chưa? Gặp thì nhiều chứ, nhưng mà những cái dịch vụ mà họ đưa ra thì thường là những cái người gọi là celeb hoặc là cái high ranking đấy, thì các cái tầm đấy là toàn có cái đơn vị họ xử lý hết. Chứ cũng thực ra là họ cũng không có nhờ đến phía khách sạn đâu.
đến đầu bếp họ còn mang theo mà. Ừ. Gặp thì nhiều lắm. Vua Maroc ở Metropole. Metropole là cái chốn mà gọi là thượng lưu, dành cho giới thượng lưu, sang, rất là sang. Angelina Jolie này, Brad Pitt hồi còn mặn nồng với nhau này, đã từng ở đấy này thì cũng đã gặp rồi. Không lực Hoa Kỳ, cái đoàn có họ tặng cái huy hiệu, xong rồi ông cũng viết một cái thư để cảm kích, tặng cho và viết tên mình ở trên đó. Bởi vì là mình chỉ là những cái hành động nhỏ thôi, nhưng mà họ đã rất là ghi nhận rồi. Thế còn ở Melia thì cái ông Kim Kim đã ở đây này, ông Kim Jong. Ông Kim ở đây thì cái đấy là một cái giai đoạn gọi là 2 tuần không thể nào quên trong cuộc đời. Ngăn cả tuần. Đường, kể cả chuẩn bị ấy, nhiều lắm, gần anh nghĩ là phải gần 2 tuần, bởi vì họ còn phải set up các cái thiết bị chống sóng rồi bắn tỉa rồi cái gì nhiều thứ lắm rồi em biết. Hơi khác các nguyên thủ khác nhỉ? Đúng rồi, hơi khác đấy. Sự thân thiện hơn, đúng rồi. Ông nguyên thủ gì của Canada mà đẹp trai á, thân thiện lắm, chạy bộ các thứ nọ kia. Melia Hotel Hà Nội là một khách sạn 5 sao vô cùng quan trọng ở Hà Nội. Tức là khách sạn này theo em đánh giá là chẳng có một khách sạn nào 5 sao quốc tế mà ở trong trung tâm thành phố mà lại đủ cái diện tích để xử lý và để handle những cái sự kiện tầm quốc tế như vậy. Thế nên là Melia là một cái là nói thật là về mặt là anh em làm khách sạn ấy thì luôn luôn có một cái vị trí rất là quan trọng, mọi người rất là cảm thấy tự hào về cái Melia Hà Nội này. Metropole và Melia là em nghĩ là mọi người rất là luôn luôn định vị là đây là hai khách sạn tốt nhất ở trong trung tâm thành phố. Thì ngược lại với Metropole thì Melia thì hàng ngày sẽ phải đón rất là nhiều khách công vụ, rất nhiều cuộc họp trong nước, quốc tế, rồi rất nhiều nguyên thủ quốc gia, rồi những cái sự kiện đều có những cái tầm vóc khác nhau. Nhiều lắm. Nên là để mà kể ra đây thì chắc là từ APEC rồi đến những cái hội nghị của ngân hàng thế giới này kia đều tổ chức ở đây hết, không thể xuể hết được. Nhưng trong quá trình anh làm việc ở Melia này, cái điều gì của Melia mà anh thấy là thích nhất, ấn tượng nhất mà làm cho anh gắn bó vào 10 mấy năm trời tại Melia này? 11 năm nhỉ? Chuẩn bị 10 năm. Chuẩn bị 10 năm. Tháng 12 này là 10 năm. 10 năm Melia. Anh vẫn luôn tự hào và rất là vui bởi vì Melia như một gia đình tiếp theo sau mái nhà của Metropole. Tại đây anh có những người mà anh gọi vui là má, là dì, là cô. Bởi vì mình thể hiện là mình rất là tôn trọng những cái người giỏi trong nghiệp vụ và rất là thương mình và rất là vui vẻ hòa đồng với mọi người. Và nhìn vào các anh các chị ấy là mình nhìn thấy là mọi người sẽ nhìn thấy cái năng lực tích cực để xử lý cái công việc bận rộn hàng ngày ở một khách sạn. Như Hiệp có vừa đề cập đấy, thì khách hội thảo rất là đông, những cái hội thảo quan trọng cũng như là đám cưới là một trong những trung tâm gọi là phòng tiệc lớn mà không có cột, không bị vướng cột ở tại quận Hoàn Kiếm. Thì đấy là một cái wow rất là lớn chứ không phải ở đâu cũng có được. Cho nên là ở đây đã tổ chức thành công những cái sự kiện quan trọng là rất là nhiều mà chúng ta không thể kể hết được. Nhưng mà những cái gì mà liên quan đến chính phủ là cũng làm ra trò đúng như là cái màu. Hoặc là đúng rồi, hoặc là như là cái sự kiện mà ông Kim ông ở đấy, là thực ra là theo như giám đốc phụ trách kinh doanh ấy chia sẻ, là chị chia sẻ với tất cả mọi người là chỉ biết sau một tuần thôi. Trước một tuần, xin lỗi, trước một tuần, tức là rất là gấp, tức là trước đó người ta đã đi, người ta xem cái thực địa rồi, xem cái địa hình, xem là như nào để lựa chọn. Thế và khi mà nhận được cái tin, cái quyết định là ở đây thì wow, là tôi phải làm được, tôi và đội ngũ nhân viên và ban giám đốc ở đây phải làm được để cho ông ấy mọi chuyện được ổn thỏa và trơn tru, hài lòng. Cho nên là anh thấy rất là tự hào và rất là vui, bởi vì đến đây thì mình, cái vị thế của mình khác. Ở đây anh làm Chief Conscious và anh có cái tổ của riêng anh, và anh sẽ truyền được cái
nghề cũng như là cái chuyên môn, và cái quan trọng nhất là cái cảm hứng làm nghề. Bây giờ các bạn thì cái cách nhìn nhận về nghề nghiệp nó cũng có khác so với thời mà anh công tác tại khách sạn Metropole trước đây, khác rồi. Bây giờ các bạn có nhiều sự lựa chọn hơn và đỡ vất vả hơn. Làm thế nào thì anh vẫn như lúc đầu nói là sẽ có thêm những người đeo cái chìa khóa vàng này, thì khi mà em thực sự em muốn làm nghề, em đam mê và em sống với nó, thì em sẽ đạt được cái thành quả. Thì em đã không biết là sau đây 10 năm rồi mà sau đây thì anh có cái dự định gì trong tương lai gần, trong tương lai xa thì không? Anh có muốn lên vị trí khác hay anh muốn thay đổi môi trường hay như nào không? Hiện tại thì anh cứ như này và anh phát triển. Bởi vì hiện tại như em biết là anh cái nhiệm kỳ này là năm 2024 và năm 2026 là hai nhiệm kỳ, một là 2 năm đấy, một nhiệm kỳ là 2 năm. Thì anh đang giữ chức Phó Chủ tịch Hiệp hội Concierge Việt Nam. Anh chủ tịch thì là ở trong Sài Gòn, là anh làm Chief Concierge ở khách sạn Sofitel Plaza 17 Lê Duẩn, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, anh Hùng Minh. Thế thì anh với một nhiệm kỳ này thì chắc chắn bọn anh sẽ phải làm một cái gì đấy để nó khởi sắc hơn những cái gì mà cái tiền nhiệm đã gây dựng, đã đặt những cái viên gạch đầu tiên, thì mình phải cống hiến đóng góp một tí đã rồi mới nghĩ đến các cái gọi là kế hoạch dài hơi hơn. Em nghĩ là các anh nên đặt một cái chỉ tiêu đi. Em nghĩ là làm sao để Việt Nam mình có một cái tổ chức, thì em nghĩ chắc cũng phải nhờ các anh truyền cảm hứng rồi đào tạo nhiều thế hệ nữa để lực lượng nó đông lên thì mình mới tự làm được một cái lực lượng đông. Nhưng mà các anh cũng rất là cần các ban ngành, các ban ngành tức là để mà hỗ trợ ấy, để mà hiện thực hóa cái giấc mơ đó. Anh có thể nói chính xác ban ngành nào không? Cũng biết đâu mọi người nghe được. Chủ đầu tư, Tổng cục du lịch, tổng cục du lịch hay là cả bên văn hóa nữa. Đại khái là cái nói về cái gọi là cái luật ấy, về cái mặt lo thì là nó sẽ nhiều ban ngành mà anh cũng không nhớ được chính xác, nhưng mà trước mắt chắc chắn là phải có tổng cục du lịch này, các cái giấy tờ cần thiết ấy. Nhiều thứ lắm. Các anh cũng đang tính rồi. Nhưng mà bởi vì mình phải tính xem là nó có hiện thực hóa được đến đâu, nó khả thi như thế nào. Bởi vì cái cuộc sống hàng ngày và cái operation nó vẫn diễn ra mà, mọi thứ nó vẫn đang diễn ra, nhưng mà mình cũng phải tính đến cái đó. Vì thực ra là cái làm cho Hiệp hội Concierge Việt Nam được độc lập, gọi là đứng độc lập, independence, là một cái giấc mơ lớn hơn cả cái số lượng người mà được đeo chìa khóa vàng. Em tin tưởng là cái dự định này sẽ thành công được, bởi vì em thấy hiện tại các cái thương hiệu lớn, khách sạn 5 sao có đẳng cấp đang vào Việt Nam rất là nhiều. Hàng năm cũng có thể xuất hiện cả 7 đến 10 khách sạn 5 sao ở toàn Việt Nam. Hà Nội này cũng sắp sửa xuất hiện 2 khách sạn rất xịn ở trong trung tâm thành phố. Rồi Đà Nẵng, Phú Quốc, thành phố Hồ Chí Minh. Nên cái việc đấy em nghĩ là bởi vì Việt Nam mình có lớn hơn Singapore mà. Nếu mà nói về diện tích và số lượng khách sạn, nên em nghĩ là cái ngày đấy sẽ đến sớm, và mong là các anh sẽ thực hiện được cái việc đấy trong cái 1-2 nhiệm kỳ thôi, chứ không được để lâu quá. Cố gắng đấy, cố gắng, nhưng mà cũng thực sự là cái thủ tục giấy tờ ở đất nước mình ấy là nó là một cái khá là trở ngại với những cái này có thể xử lý được đấy. Em chỉ nghĩ đơn thuần thôi, tại vì đằng sau mỗi khách sạn đều có các tổng giám đốc này, backup cho nhân viên này, các chủ đầu tư tâm huyết này, cũng có những nhà đầu tư chuyên đầu tư về lĩnh vực khách sạn này, họ đều sẽ hiểu rất là rõ tâm tư nguyện vọng của anh chị em. Chỉ có điều là em nghĩ là các tiếng nói đang hơi nhỏ lẻ và những nơi khác nhau, mà các anh chị được giữ vị trí lớn đó, thì nó cũng đang hơi ít. Mà khéo các sếp cũng chưa hiểu rõ concierge là gì. Ví dụ nói đến buồng phòng hay là lễ tân thì nó hay là ăn uống thì nó cụ thể và từ rất lâu rồi mọi người biết. Mà nói đến concierge thì thú thật là cái gì tức là cái gì, tức là bản thân các sếp là còn các cái ban ngành top còn chưa hiểu thì làm sao mà họ duyệt được. Đấy, này có hiệp hội du lịch này, hiệp hội khách sạn này, hiệp hội F&B này, rồi các hiệp hội đấy lại còn có hiệp đội phân nhánh, rồi anh chị em rượu vang cũng mở một cái hiệp hội ra với nhau này. Và cái khái niệm và cái về mặt pháp lý ấy, em nghĩ là nó không phức tạp đến thế. Chỉ có là đây là
mình cần huy động lại nguồn lực và đưa truyền thông cái thông tin này đến, có thể may mắn các anh chị sếp đang xem chương trình này thì hiểu hơn về cái vị trí này. Hy vọng rất là mong muốn để có sự backup đấy, thì khi mà những người làm sếp trực tiếp của mình hiểu và giúp đỡ mình thì là nếu mà các ban ngành mà gọi là bật đèn xanh, tức là gợi mở cho mình ấy. Chứ bây giờ hiện tại là đang loay hoay, hơi một chút loay hoay, bây giờ chưa biết là sẽ phải xin gõ cửa ở ban ngành nào là chính xác. Đúng rồi, đấy, đại loại là như thế. Bởi vì nó là liên quan đến giấy tờ mà em. Hiểu, pháp luật mình phải tuân thủ. Đúng rồi. Bởi vì là mình, đấy là mình đứng độc lập cơ mà. Tức là khi đó là đúng là có giá trị thực sự đấy. Còn hiện tại là mọi thứ thì vẫn là trong một cái khuôn khổ, của một cái hiệp hội mà thôi, mà chưa được công nhận chính thức. Cảm ơn anh đã dành thời gian cho em, cho các khán giả của chương trình Arrival Podcast trên kênh Hoteler Việt Nam. Thì như đã hẹn, em sẽ hẹn anh thêm một lần nữa, mình sẽ làm một cái format khác. Em cũng rất muốn tìm hiểu kỹ và cho khán giả được biết là cái công việc hàng ngày luôn ấy, là mình làm những việc gì mục sở thị nhìn thấy. Thì hẹn gặp lại anh vài ngày đó nhé. Cảm ơn anh đã tham gia chương trình. Cảm ơn em rất là nhiều, và cũng cảm ơn khán giả đã lắng nghe anh em chúng tôi chia sẻ từ đầu đến giờ, và rất là hy vọng rằng tất cả khán giả và các bạn quan tâm đến nghề concierge cũng một phần nào hiểu được những cái tiêu chuẩn cũng như là những cái trải nghiệm nghề nghiệp mà tôi vừa chia sẻ, và rất là mong rằng là sẽ biết đâu sẽ được gặp lại ở một số khác tại kênh Hotel Việt Nam Arrival Podcast. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình ngày hôm nay cùng với cả anh Nguyễn Trọng Tuấn. Chương trình của chúng tôi sẽ còn những vị khách mời nữa rất vui và có những vị trí rất là nhiều kinh nghiệm, nhiều câu chuyện để chia sẻ lại. Các bạn hãy nhớ theo dõi chương trình và đừng quên bấm subscribe, đăng ký kênh để có thể ủng hộ cả team chúng tôi có thể có động lực làm thêm những chương trình sắp tới. Cảm ơn mọi người.